đua vaccine giữa ông Putin với Tổng thống Trump. Tổng thống Nga Vladimir Putin cấp phép cho vaccine COVID-19 đầu tiên trên thế giới, khiến các chuyên gia lo ngại ông Trump sẽ muốn chạy đua với nhà lãnh đạo Nga để có vaccine sớm hơn. Tôi chắc chắn vụ việc sẽ thôi thúc, ông đòi hỏi lĩnh vực A&D nghiên cứu và phát triển và FDA, Cục Thực phẩm và Thuốc của Mỹ, hành động nhanh hơn nữa. Margaret Hamburg, cựu quan chức của FDA trong chính phủ tiền nhiệm của Tổng thống Barack Obama nhận định về tình huống này. Nếu ông ấy tin rằng xét nghiệm dẫn đến ca nhiễm, tôi nghi ngờ ông ấy cũng tin rằng nếu không thử nghiệm vaccine hay thuốc thì chúng chắc sẽ vẫn tốt, bà ta nói. Vòng xoáy trước sức ép bầu cử. Thông báo của Moscow làm bất ngờ những nhà phát triển vaccine COVID-19 quốc tế. Lĩnh vực này đã biến thành cuộc đua chính trị giữa những cường quốc lớn nhất trên thế giới. Vấn đề là sản phẩm của Nga được cấp phép dù chưa hoàn tất các xét nghiệm sâu rộng, vốn được giới chức các nước phương Tây yêu cầu một cách rất khắt khe. Một số nhà khoa học Mỹ cho rằng vaccine Sputnik V của Nga vẫn có khả năng hiệu quả. Và trong trường hợp ngược lại, việc cắt ngắn quy trình có nguy cơ không chỉ gây nguy hiểm cho người Nga mà còn ở nhiều nước khác. Cụ thể là trường hợp ông Trump hấp tấp tìm kiếm những thành quả tương tự. Nghiên cứu vaccine tại Mỹ đang kẹt trong vòng xoáy sức ép và chính phủ Tổng thống Trump vẫn đang loay hoay trong nỗ lực này. Có 2 công ty dược đã bước vào thử nghiệm giai đoạn 3 tại Mỹ. Đây là bước thử nghiệm cuối cùng để vaccine được các cơ quan chức năng cấp phép hoạt động. Dù vậy thì một số nhà khoa học lo ngại việc thử nghiệm sẽ bị cắt ngắn vì Tổng thống Trump cần thắng lợi chính trị trước ngày bầu cử đầu tháng 11. Và Nhà Trắng trấn an quyết định cấp phép vaccine sẽ dựa trên dữ liệu, không phải yếu tố chính trị. Trong khi đó thì ông Trump đã nhiều lần tìm cách gắn giữa lịch sử tranh cử của mình với chiến dịch phát triển vaccine COVID, vốn được đặt cái tên rất ấn tượng là chiến dịch vận tốc bẻ cong ánh sáng. Ông Trump còn đề cập khả năng vaccine được phân phát trước ngày bầu cử toàn quốc ngày 3 tháng 11 và bất chấp dự báo từ giới khoa học rằng việc phát triển vaccine sớm nhất là đầu năm 2021 mới hoàn tất mọi giai đoạn thử nghiệm. Chúng ta đang làm rất tốt trong mọi việc, bao gồm cả virus corona. Ông Trump trả lời phỏng vấn báo chí vào ngày 11 tháng 8. Chúng ta sắp đến đích. Chúng ta đang đến và vaccine đã sẵn sàng. Chúng ta đang rất gần vaccine. Chúng ta sẵn sàng để phân phát chúng. Và trong cuộc họp báo cùng ngày, thì ông lại không bình luận gì về thông cáo chống động của Moscow về phê duyệt vaccine COVID-19. Tuy nhiên thì ông Trump tiếp tục thông báo nghiên cứu vaccine đạt tiến triển to lớn và tuyên bố rằng chúng ta đang tiến rất gần việc cấp phép. Chiến dịch vận tốc bẻ cong ánh sáng là chiến dịch lớn nhất và tối tân nhất so với những chiến dịch cùng tính chất ở mọi nơi khác trên thế giới và mọi thời điểm khác trong lịch sử, ông Trump nhấn mạnh. Sự hợp tác hay là sự ganh đua? Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể đã quyết định không cần chờ đợi thử nghiệm mở rộng tại nước này, bất chấp rủi ro vaccine Sputnik V không hiệu quả như tuyên bố. Diễn biến tại Nga đã vô tình đặt nhà lãnh đạo Mỹ vào tình thế rất khó xử, đặc biệt khi hai nhà lãnh đạo có quan hệ thân thiện với nhau. Xét đến sự tôn trọng thường thấy của ông Trump dành cho ông Putin, cũng như mong muốn chiến thắng mà bản thân ông ấy đang thể hiện, Tổng thống Trump có thể nghĩ đến việc sao chép thắng lợi của Nga trong lĩnh vực vaccine tại nước mình. Monika Sputspana, học giả tại Trung tâm An ninh Sức khỏe Johns Hopkins chia sẻ. Trong khi đó, thì chuyên gia David Kammer của Đại học Quốc tế Florida, cựu trợ lý ngoại trưởng trong chính quyền Tổng thống George Bush, nhận xét nhà lãnh đạo Mỹ nên dùng thời điểm này để kiểm nghiệm mong muốn cải thiện quan hệ với Nga. Ngoài kiểm soát vũ khí, thì cuộc chiến với virus cũng là một trong các vấn đề mà chúng ta và Nga nên hợp tác, chứ không phải là một nguồn cạnh tranh mới. Tuy nhiên thì tốc độ phát triển vaccine của Nga làm dấy lên những lo ngại, Kramer cảnh báo. Washington cũng đang diễn ra những cuộc tranh luận mới về cách thức điều chỉnh lại quan hệ giữa hai cường quốc sau cuộc bầu cử năm nay. Trong một đề xuất trên Politico tuần qua, thì nhóm 103 cựu bộ trưởng, đại sứ và quan chức chính phủ thuộc cả hai đảng Dân Chủ lẫn Cộng Hòa cùng kêu gọi Washington đu mối quan hệ vào con đường nhiều tính xây dựng hơn. Trong khi đó thì ông Kramer dẫn đầu một nhóm 32 cựu quan chức khác ngày 11 tháng 8 công khai phản đối ý tưởng khởi động lại quan hệ giữa hai nước. Nhóm này lập luận rằng chính phủ hiện tại ở Moscow là mối đe dọa đến lợi ích và giá trị của Mỹ, đồng thời đòi hỏi phản ứng quyết liệt hơn. Quan hệ giữa Washington và Moscow bị phủ bóng bởi cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm 2016. Điều tra của các cơ quan tình báo Mỹ và công tố viên đặc biệt đều phát hiện Nga can thiệp bầu cử và làm lợi cho chiến dịch của ông Trump. Các kết luận này nhiều lần bị Tổng thống Trump gọi là tin tức giả.
Tuần trước thì các cơ quan tình báo Mỹ tiếp tục cảnh báo Nga đang tìm cách can thiệp vào bầu cử năm 2020. Nhận định này ngay lập tức bị Tổng thống Trump phản bác. Nhà lãnh đạo Mỹ nói rằng ông còn cứng rắn hơn cả người tiền nhiệm Barack Obama. Ông dẫn chứng việc Tam đầu tư cho quân đội và gửi vũ khí đến Ukraine để đối phó với mối đe dọa từ Nga. Tôi nghĩ người cuối cùng mà phía Nga muốn nhìn thấy đắc cử sẽ là Donald Trump, vì chưa từng có ai cứng rắn với Nga hơn tôi, Tổng thống Trump trả lời tại một buổi họp báo. Những tranh cãi và ngờ vực quanh vaccine COVID-19 thần tốc của Nga. Vaccine Sputnik V do Nga mới công bố đứng trước những nghi ngờ từ giới khoa học trong nước cũng như quốc tế do chưa hoàn thành các giai đoạn thử nghiệm lâm sàng cần thiết. Với việc Bộ Y tế Nga thông qua vaccine do Viện Gamaleya phối hợp với Bộ Quốc phòng Nga phát triển hôm 11 tháng 8, thì Nga đã trở thành quốc gia đầu tiên công bố loại vaccine được cho là có khả năng ngăn chặn virus corona xâm nhập vào cơ thể con người. Thế nhưng, loại vaccine hiện đã được đặt tên là Sputnik V, đầy tính biểu tượng, đang đứng trước những nghi ngờ từ giới khoa học quốc tế do chưa hoàn thành tất cả những giai đoạn thử nghiệm lâm sàng, với quy mô thử nghiệm trên người ở mức rất hạn chế. Vậy thì câu hỏi đặt ra là vaccine của Nga đang ở giai đoạn thử nghiệm nào? Theo tờ New York Times thì các loại vaccine nói chung sẽ phải trải qua 3 giai đoạn thử nghiệm trên con người trước khi được cấp phép sử dụng rộng rãi. Cụ thể thì trong 2 giai đoạn đầu tiên thì vaccine sẽ được thử nghiệm trên các nhóm đối tượng với quy mô hạn chế để đánh giá khả năng kích thích hệ miễn dịch của cơ thể, cũng như xác định những mối nguy hại mà vaccine mang tới cho cơ thể của các đối tượng thử nghiệm. Và trong giai đoạn 3, giai đoạn thử nghiệm cuối cùng và là quan trọng nhất, thì vaccine sẽ được thử nghiệm ở quy mô lớn, với sự tham gia của hàng nghìn người. Việc tiến hành thử nghiệm ở giai đoạn 3 là cách duy nhất để xác định chắc chắn vaccine có an toàn trong việc sử dụng để ngăn ngừa bệnh dịch ở quy mô lớn hay không. Do được thử nghiệm trên người ở quy mô rất lớn, thì thử nghiệm giai đoạn 3 giúp các nhà khoa học tìm ra những tác dụng phụ của vaccine mà chưa được phát hiện tại các giai đoạn thử nghiệm trước đó. Và thời gian thử nghiệm giai đoạn 3 thường kéo dài trong nhiều tháng, theo hãng tin AP. Theo quy định của các cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm tại Mỹ, thì một loại vaccine cần phải trải qua đủ 3 vòng thử nghiệm, với tỷ lệ hiệu quả lớn hơn 50% so với sử dụng giả dược, mới có thể được thông qua và cấp phép sản xuất diện rộng. Vaccine Sputnik V do Viện Gamaleya ở thủ đô Moscow phát triển trên cơ sở 2 chủng virus adeno thường gây cảm cúm trên con người. 2 chủng virus này biến đổi gen và mang theo gen protein của virus SARS-CoV-2 gây ra đại dịch COVID-19 nhằm giúp cơ thể con người nhận ra mối đe dọa từ virus corona và sản sinh ra kháng thể. Phương pháp phát triển vaccine của Viện Gamaleya tương tự với cách các nhà khoa học từ Đại học Oxford và công ty dược phẩm AstraZeneca của Anh thực hiện. Vaccine do Anh phát triển đang thử nghiệm ở giai đoạn 3 tại Brazil, Nam Phi và Anh. Theo AP và New York Times, thì danh sách các ứng cử viên vaccine đang thử nghiệm trên người do WHO công bố cho thấy vaccine do Viện Gamaleya phát triển được đưa vào danh sách đang thử nghiệm an toàn sơ bộ, tức chưa tiến hành thử nghiệm trên quy mô lớn ở giai đoạn 3. Thông tin do nhà chức trách Nga công bố tới thời điểm hiện tại cũng cho thấy vaccine Sputnik V chưa được thử nghiệm trên quy mô lớn như thường diễn ra ở giai đoạn thử nghiệm thứ 3 của các loại vaccine thông thường. Bộ Y tế Nga cho biết các thử nghiệm lâm sàng vaccine đã khởi động từ ngày 18 tháng 6 với tổng cộng là 76 tình nguyện viên. Dù tất cả các tình nguyện viên tham gia thử nghiệm đều phát triển hệ miễn dịch, theo công bố của nhà chức trách Nga, quy mô thử nghiệm như trên thấp hơn rất nhiều lần so với thực tiễn phát triển và thử nghiệm vaccine thông thường. Và theo ông Kirill Dmitriev, giám đốc điều hành quỹ đầu tư trực tiếp từ Nga, thì tổ chức tài trợ cho dự án phát triển vaccine Sputnik V giai đoạn thử nghiệm lâm sàng tiếp theo của vaccine sẽ được khởi động từ 12 tháng 8, tức là chỉ một ngày sau khi vaccine được Bộ Y tế Nga cho phép thông qua. Thử nghiệm trên sẽ được tiến hành ở nhiều quốc gia bao gồm có UAE, Ả Rập Saudi, Philippines và có thể cả Brazil, với hàng nghìn người tham gia. Ông Dmitry cho biết hàng chục nghìn người tình nguyện sẽ được phân phát vaccine miễn phí. Trong khi đó, thì Bộ trưởng Y tế Mikhail Murasko cho biết chiến dịch tiêm chủng vaccine lớn trên toàn quốc sẽ được công bố tổ chức từ tháng 10. Việc tiêm chủng cho các nhân viên y tế, bác sĩ và các nhóm dễ bị tổn thương có thể được tiến hành ngay trong tháng 8. Và trong tuyên bố đưa ra hôm 11 tháng 8, thì Bộ Y tế Nga cho biết vaccine được kỳ vọng sẽ tạo ra khả năng miễn dịch đối với virus corona lên tới là 2 năm.